Chào mừng! Cảm ơn vì đã chọn chúng tôi làm đối tác chăm sóc sức khỏe. Trong 40 năm qua, chúng tôi đã giúp đỡ mọi người được chăm sóc cần thiết khi cần. Chương trình của quý vị bao gồm nhiều phúc lợi tuyệt vời như nha khoa, thị lực, thính lực, đường dây y tá 24/7 v.v. Tất cả nhu cầu sức khỏe đều được bảo hiểm. Để giúp quý vị tận dụng tối đa chương trình và phúc lợi, chúng tôi sẽ hướng dẫn về những điều có thể xảy ra trong vài tuần sắp tới để quý vị cảm thấy tự tin vì đã có mọi thứ cần thiết để bắt đầu và hiểu rõ hơn về chương trình. Hãy nhớ bảo hiểm của quý vị bắt đầu vào ngày có hiệu lực của chương trình. Quý vị có thể tham khảo tài liệu chương trình để biết thêm thông tin. Bắt đầu nào! Có thể quý vị đang nghĩ, giờ mình đã đăng ký, chuyện gì sẽ xảy ra, tiếp theo nên làm gì? Hãy cùng xem qua quý vị có thể làm những gì trong 30 ngày đầu tiên. Đầu tiên, chúng tôi biết quý vị nóng lòng nhận tài liệu về chương trình và tài liệu đang sắp được gửi đến. Đừng lo lắng nếu quý vị chưa nhận được. Quý vị sẽ nhận được thẻ ID thành viên và bộ tài liệu chào mừng trong vòng 10 ngày kể từ khi ghi danh. Hai thứ này sẽ được gửi riêng. Nếu quý vị đã cung cấp số di động, chúng tôi sẽ bắt đầu gửi tin nhắn thông tin quan trọng về chương trình của quý vị. Thông tin này bao gồm liên kết web hữu ích, lời mời tham gia cuộc gọi chào mừng của chúng tôi và nhiều hơn nữa. Ngay sau đó, quý vị sẽ nhận được tài liệu kèm theo phúc lợi cụ thể của chương trình trong thư. Chúng tôi cũng gửi tin nhắn có liên kết đến phiên bản trực tuyến của tập sách. Tiếp theo là điều quý vị đang chờ đợi, thẻ ID thành viên của quý vị sẽ được gửi đến. Luôn mang theo thẻ bên mình để luôn có sẵn trong tay cho tất cả dịch vụ chăm sóc sức khỏe. Thẻ sẽ có tên quý vị, ngày có hiệu lực và số ID thành viên trên thẻ. Đối với mọi thành viên Medicare, hãy nhớ mang theo cả hai thẻ bên mình mọi lúc vì cả hai thẻ phục vụ một mục đích duy nhất. Nếu chương trình của quý vị có thêm phúc lợi, những thẻ này sẽ được gửi đến riêng. Đừng quên quý vị cũng có thể truy cập thẻ của mình trực tuyến bằng cách đăng nhập vào cổng thông tin thành viên. Bộ tài liệu chào mừng bao gồm tất cả các tài liệu về chương trình, giải thích phúc lợi chi tiết cũng như cách sử dụng bảo hiểm. Giữ lại tập sách này và tham khảo khi quý vị có câu hỏi về chương trình của mình. Nếu cảm thấy bị quá tải thông tin hoặc có rất nhiều câu hỏi, đừng lo, chúng tôi sẽ thực hiện cuộc gọi chào mừng với quý vị. Trong cuộc gọi chào mừng, quý vị sẽ trao đổi riêng với một bác sĩ chuyên khoa về chương trình của quý vị. Chúng tôi sẽ đảm bảo quý vị hiểu được phúc lợi của mình, xác nhận ghi danh với chương trình của quý vị và xác nhận quý vị đã nhận được tài liệu và thẻ của mình. Chúng tôi cũng sẽ trả lời mọi câu hỏi khác của quý vị về chương trình và phúc lợi trong cuộc gọi 30 phút này. Cuộc gọi chào mừng được bao gồm trong chương trình của quý vị, vì vậy hãy tận dụng cơ hội này. Nhân viên dịch vụ thành viên sẽ sớm liên hệ. Nếu quý vị không rảnh khi chúng tôi gọi, quý vị có thể đổi lịch vào thời gian thuận tiện hơn cho quý vị. Cảm ơn quý vị đã tin tưởng được chúng tôi cho nhu cầu chăm sóc sức khỏe. Chúng tôi xin cảm ơn quý vị đã trở thành thành viên và hy vọng thông tin này sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn và biết những điều cần biết trong quá trình nhập môn thành viên mới. Chúng tôi muốn quý vị nhận dịch vụ chăm sóc cần thiết khi cần và chúng tôi cam kết sẽ luôn đối xử với quý vị một cách lịch sự và tôn trọng, xứng đáng trên mọi giai đoạn của hành trình.